Đây thì video này không phải là để nói là tại sao bạn nên chơi thần chủ và không nên chơi những game khác, mà mình muốn nói đến là tại sao bạn nên chơi thần chủ, chỉ vậy thôi. Thứ nhất, game của người Việt và được đầu tư rất kỹ càng. Các bạn có thể thấy ở đây là từ những cái bách đều được làm rất là chỉn chu. Các cái vị tướng ở đây đều được vẽ rất là đẹp, và có thể mô tả được cái phong thái của họ giống như trong lịch sử. Ngay cả những thẻ đánh, thẻ để chơi cũng như vậy, đầu tư all rất là kỹ càng và tất cả đều là màu hệ hồn đăng. Như các tựa game như bang hoặc là sát thì đây sẽ là thẻ máu, nhưng mà có một cái ở đây mình muốn nói đến là để cái tựa game này có thể là đăng ký bản quyền hay là có thể là hoạt động một cách dễ dàng, không phải luôn cú biết, thì những cái từ ngữ và những từ khóa đều phải thay đổi sao cho nó phù hợp. Thì game này hồn đăng là những cái ngọn đèn gọi là có thể dịch là ngọn đèn linh hồn. Tương tự ở đây chúng ta sẽ có là tâm hỏa là cái dùng để đốt đèn theo tí, đúng không? Và khi mà các bạn đã tắt hết đèn thì chắc chắn là sẽ không thể sáng được nữa. Lúc đấy thì những cái nghi lễ đều là không hoạt động được và gọi là các bạn bị loại khỏi trò chơi. Trò chơi này thì có chia thẻ phe riêng. Cái điều này có gì hay ho? Các bạn chơi những game khác thì những vị tướng nào sẽ được ấn định là phe đó, nhưng mà trò chơi này thì những cái vị tướng đấy sẽ không ấn định là ở bất cứ phe nào cả, mà nó phụ thuộc cái thẻ. Chủ yếu là có 3 phe và xuất hiện phe thứ tư khi mà bị thừa ra người. Khi này thì chúng ta có phe thứ tư xuất hiện, ở đây là phe rùa vàng. Còn cái việc là tại sao mà cái thẻ này nó lại làm cho cái trò chơi này nó thay đổi rất là nhiều ấy, thì chúng ta cùng đến với cái phần chính thức cũng như là nâng cao của cái trò chơi này. Việc đầu tiên là các bạn sau khi được chia cho 4 thẻ tướng tùy chọn thì các bạn sẽ được chia thẻ phe. Thẻ phe này có một đặc điểm đấy là bạn sẽ được chia ngẫu nhiên và không ai được quyền nhìn thẻ phe của bản thân cả, cho đến khi có một người là chủ tướng, và khi đó thì toàn bộ người chơi sẽ được quyền xem thẻ phe. Lúc này sẽ không có cái trường hợp là bạn nhìn phe người khác hoặc là bạn nhìn tướng của người khác rồi bạn đánh. Nó sẽ mang lại một cái tính chất là mọi người đều phải dè chừng khoảng thời gian ban đầu, không có giai đoạn đánh bừa nữa. Thêm một thông tin ở đây đấy là trong thần chủ ấy chúng ta có một vùng gọi là vùng hiệu ứng, nó khác với vùng phán xét. Vùng phán xét ở mang và trong sát đều có dynamite này, rồi tù cơ này, tù tép. Thì ở bên thần chủ có một cái gọi là vùng hiệu ứng, nó sẽ hoạt động với một số kỹ năng cũng như là một số thẻ. Trong trò chơi này hiện tại có 2 thẻ là trộn vào cái sẽ sử dụng cái vùng hiệu ứng của đối thủ và đối thủ phải chọn chấp hành, hoặc là nó sẽ tồn tại đến rất là nhiều. Ngoài ra thì cũng có một số tướng sử dụng hiệu ứng, mình chỉ lấy điển hình thôi, đó chính là Ngô Quyền và Sơn Tinh, cũng liên quan đến vùng hiệu ứng này. Mình đã từng test qua tầm vài chục trận và mình cảm thấy là nó khá là vui. Ở trong thần chủ này chúng ta có một cái loại thẻ, đấy là thẻ sự kiện. Các thẻ này vừa có phần lợi vừa có phần hại và nó có thể làm cho cục diện một trận đấu thay đổi hoàn toàn. Mình đã từng gặp các cái trường hợp là người ta đang gọi là ở thế thượng phong đấy, còn đánh và họ bốc được một sự kiện khiến cho họ mất được một thẻ trên tay, và như thế là mình lần lượt kèo. Thì đây là những cái sự kiện gọi là ngẫu nhiên, bởi vì chúng ta không biết trước được nào diễn ra, và trong cái cuộc đời của chúng ta cũng như là trong lịch sử luôn luôn có một thứ gọi là ngẫu nhiên nó diễn ra, nó làm cho chúng ta không thể tính toán trước được. Đấy cũng là một thứ thú vị ở trong tựa game này. Và những thẻ sự kiện này nó cùng cái phần đằng sau với thẻ chơi, vậy nên là chắc chắn là nó sẽ trộn cùng. Lý do cuối cùng mà mình muốn nói đến ở đây khi mà các bạn nên chơi thần chủ hơn ấy, đấy chính là các thẻ tướng. Thì ở trong này tất cả chúng ta đều là người Việt Nam và tướng ở đây thì cũng là tướng của Việt Nam hết ạ. Vậy nên là chúng ta sẽ không chia ra là các nước giống như những cái game khác, mà thay vào đó là chúng ta có thẻ phe như thế này. Khi đó thì chúng ta có thể là kết hợp các vị tướng này với bất kỳ tướng nào khác để tạo ra những combo tuyệt vời mà các bạn có thể nghĩ ra. Thêm một thông tin nữa đấy là trong những vị tướng này thì hiện tại mới là các vị tướng khởi đầu thôi, và sẽ có những bản cập nhật trong khoảng thời gian tới. Như vậy thì cái tựa game này sẽ là một tựa game có tiềm năng phát triển rất là cao ở Việt Nam, bởi vì nó được sinh ra và lớn lên ở sân nhà. Và vừa rồi là toàn bộ những cái thông tin cũng như là lý do mà mình nghĩ là chúng ta nên chơi thần chủ, trải nghiệm ít nhất là 2 lần để hiểu hơn về game. Còn ý kiến của các bạn thì sao? Nếu có thì hãy comment xuống phần bình luận nhé, để chúng ta cùng trao đổi. Hoặc là inbox mình ở fanpage 21 Game, cũng như là có thể đăng ký chương trình hội viên và đăng bài nói chuyện luôn đấy cũng được. Nếu thấy video này hay thì đừng ngại cho mình một like, subscribe, cũng như có thể là một chuông thông báo để chúng mình có thêm động lực ra video trong thời gian tới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.